Chào các bạn đang đến với lớp học nhạc online. Hôm nay chúng ta sẽ nghiên cứu cách đệm điệu ballad trên piano và cách ứng dụng vào các bài hát. Điệu ballad có nhiều cách đệm khác nhau tùy thuộc vào giai điệu của bài hát. Vậy học điệu này như thế nào? Cách học điệu này dễ nhất là ứng tấu, improvise, áp dụng các nốt trong hợp âm, thang âm hay còn gọi là scale và những mẫu có sẵn. Cách học như sau. 1. Học một mẫu đơn giản cho tay trái để áp dụng cho bất kỳ hợp âm. 2. Áp dụng mẫu này vào chuỗi các hợp âm. 3. Chúng ta sẽ trang bị thêm thang âm pentatonic scale hay còn gọi là thang âm ngũ âm. 4. Áp dụng những gì đã học vào giai điệu thực tế. Như đã nói ở trên, điệu ballad có rất nhiều cách đệm khác nhau. Trong video này, tôi sẽ liệt kê một số kiểu đệm quen thuộc. Bây giờ chúng ta sẽ đi vào chi tiết và thực hành điệu ballad. Điệu ballad có tempo thường từ 60 tới 70 và có thể nhanh hơn. Mời các bạn nhìn vào màn hình. Với hợp âm đô trưởng chúng ta sẽ đàn như sau. Đô, son, đô. Ngón 5 cho nốt đô, ngón 2 cho nốt son và ngón 1 cho nốt đô. Lưu ý các bạn là dậm pedal trong quá trình rải nốt, ngắt pedal và dậm lại mỗi khi thay đổi hợp âm hoặc thay đổi ô nhịp. Chúng ta sẽ thực hành mẫu hợp âm 1, 6, 4, 5, 1. Bài tập 1. Bài tập cho tay trái với phần upper 3 nốt. Mời bạn nghe và nhìn vào màn hình. Bài tập 2, tay trái đàn 8 nốt móc trong một ô nhịp theo vòng 1, 6, 4, 5, 1. Lưu ý là pedal được dậm xuống đầu ô nhịp và thay đổi khi chuyển qua ô mới, tránh ngắt sớm làm âm thanh không được mạch lạc, bị đứt. Mời các bạn nghe và nhìn vào màn hình. Mời các bạn nghe lại. Bài tập 3, cũng vòng hợp âm 1, 6, 4, 5, 1. Chúng ta tập hai tay đan với nhau. Mời các bạn nghe và nhìn vào màn hình. Mời các bạn nghe lại. Bài tập 4, improvise. Với phần này, tôi sẽ đàn hai ô nhịp của hợp âm đô trưởng. Sau khi tập nhuần nhuyễn gam đô trưởng, các bạn có thể chuyển qua các hợp âm khác.
và bạn có thể áp dụng vòng 16451. Mời các bạn nghe và nhìn vào màn hình. Mời các bạn nghe lại. Bây giờ một bài hát áp dụng điệu ballad. Mời bạn xem lại bài tập 2. Chúng ta sẽ áp dụng bài tập này vào bài Rain and Tear. Trong bài này các hợp âm được sử dụng gồm Do, Son bass si, La, La thứ bảy bass son, Fa, Do bass mi, Re thứ, Son bảy. Chúng ta sẽ đàn tay trái rải hợp âm và tay phải đánh giai điệu bài hát. Mời các bạn xem. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi. Hãy tập thật nhiều để đàn bài hát càng hay. Chúc các bạn thành công trong điệu ballad. Nhớ subscribe, đăng ký để có được các video mới nhất từ Trung tâm Âm nhạc HC. Xin chào và hẹn gặp lại.